Take up this assembly and all living beings. Discern the wonderful will to teach us how to be suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize hunger. Cùng đến đại đức thẳng thinh, vì đức Pháp hồi khắp nhất thiết chúng sanh. Tình duyên diệu hạ vương nhau đáo ngã môn, như hạ liêu sanh thoát sư ly cố đà hà, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Sananto Suche Doye Alagadi Samyo Samputo Che. Namo Sananto Suche Doye Alagadi Samyo Samputo. Namo Takdaka Toya Daya Alahade Tamyo Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom, thus come once true and actual meaning. Wu Shang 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 Wei Miao Va Vai Tien Wan Tien An Tao Yi Liao Tien Tien Wen De Shou Shi Yin Jie Zhu Lai Chen Shen Yi. Of Buddhists and Bodhisattvas, venerable Shenwan, venerable Bhikshunis, all good known advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kim Hoa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, chư Phụ Sang Rần,各位比丘尼，各位下居士，阿弥陀佛。All right, we are today is the 26th of June, 2011, in Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We are on slide 360, tấm 360 của kinh Phật thuyết A Di Đà, giảng kinh này. Talking about the conditions for non-retreating, for non-regression. Đang nói về cái nhân duyên tại sao mình không bị thụt lùi. Okay, because cultivation in our world is characterized by frequent regression. Tại vì cái quải cuộc sống này, cái vị niệm Phật, tụng kinh, tu hành là chắc chắn sẽ bị thụt lùi. Đang tu đang niệm chú, các người ta khuyên mình đừng có niệm chú nữa. Tụng kinh, ta khuyên mình đừng có niệm kinh, tụng kinh nữa. So you be reciting the mantras and something comes up and then someone tells you to stop reciting the mantra. That's called regression. If you stop. If you stop. 所以说我们现在在讲的是这个不退，然后法师说，因为在这边修行呢，我们常常就是很容易会退，尤其是当比如说你在念咒的时候，有人叫你不要念的时候，如果你停下来的话，你就是一个例子。If you are able to obtain rebirth to the Pure Land, Amitabha's vow, the vow he made is that when you're born there, you will for sure obtain the three patiences. Đức Phật A Di Đà có cái pháp là vãng sanh, là chủ vãng sanh. Thì ngài nói rằng nếu như một quý vị mà đắc được vãng sanh tới cái cõi cái Phật độ của tôi á, thì quý vị sẽ đắc được ba cái loại nhân. 如果说你可以往生的话，那阿弥陀佛的愿就是说，你到那边你可以得到 three patients。
三因缘， and you will never regress again. 而且不会退转， Và quý vị không bao giờ thối lui nữa, không bao giờ bị thối chuyển nữa. Okay. So last week, someone asked me what are the three patiences. Tuần trước có người hỏi tôi ba cái nhẫn là cái gì. 所以上礼拜有人问说那三缘是什么？ There are the first patience, second patience, and third patience. That's what this vow is about. 所以有这个第一缘、第二缘、第三缘。 And last week I didn't remember what those three patiences were about, so I promised I would do some look into it and give you the answer this week. And luckily for me, my trusted researcher did some research and gave me the answer, so I give it to you right now. Compliments of my trusted researcher. So if he's wrong, then his fault. It's not my fault. 那法师就说他有得到这个有人帮他 research 那个答案，所以现在要跟我们讲。研究。 研究。 Thành ra tuần này bỗng nhiên cái người phụ tá của tôi đó đi coi sách vở xong rồi nhắc tôi lại thầy tuần trước thầy có hứa là thầy giảng cái tam nhẫn, và nó ông gửi tôi cái tam nhẫn là cái gì. Thành ra cái này từ cái người phụ tá của tôi, nếu mà ông Trần là lỗi của ông, phải lỗi của tôi. So the three patience is according to the Flower Adornment Sutra. 花严经. 所以是在华严经里面讲到这三人。 Đây là kinh Hoa Nghiêm giảng, chứ quý vị biết kinh Phật nói chứ biết tam nhẫn là cái gì. Nhẫn, patience is to endure. Nhẫn có nghĩa là chịu đựng. 忍的意思就是要忍耐。 And it comes in three different flavors. 有三种。 味道. OK. Nhẫn nó có nghĩa mình chịu đựng bằng cách gì? Có ba cái phương pháp chịu đựng, ba cái loại nhẫn mà mình phải cần nhìn tới. Okay. The first one is a patience against hatred and harm. 第一个是耐怨害的。 Cái đầu tiên ấy gọi là nài oan hại nhẫn, có nghĩa là người ta muốn tới hành hạ mình, giày xéo mình và muốn hại mình nhận cái đó. Anyone had that problem before? I run into someone who hates your guts and definitely want to harm you, inflict a lot of harm upon you. Okay. Sure. Really make you suffer, make your life miserable. Okay. Raise your hand. Có ai là bị cái trường hợp mà nó tới, oan gia nó tới, nó đòi nợ, nó hành hạ mình, nó nhức mình, làm cho mình khổ. Ok, làm cho mình cực khổ dễ sợ lắm. Ok, làm cho mình khốn khổ, thống khổ. Đi thân điên bắt đảo nó. Ai bị như vậy chưa? Only 2 or 3, should be all of you. It's bound to happen. Mình sống là đương nhiên cái oan gia cái chủ nó tới nó đòi mình chạy. Okay. It's a matter of time. Our creditors are on the alert. They're waiting for an opportunity to come, and they will inflict on us what is meant by enmity and harm. Cái oan hại nghĩa là sao? Nghĩa là they really want to hurt us. Họ muốn hại, họ muốn làm cho mình khốn khổ. Okay? And they will not be happy unless we are hurt. Quan trọng như vậy là họ không vừa lòng, họ không ngừng cho đến khi mình bị hại. You have to recognize the nature of the retribution. Cái đó là cái quả của mình phải bị hại họ mới vừa lòng được. So when they come, don't say, oh, Bodhisattva, oh God, oh, the Buddhas, don't make them harm me. It doesn't work like that. You're supposed to get harmed. Can't help it. Okay? Thành ra khi mà chủ nợ nó tới, nó đòi á,
Đừng nói là cầu Phật, cầu Bồ Tát đừng để cho nó hại con. Tại vì con bị hại, con cái kiếp con bị số con bị hại là nó tới hành hạ cho mình khổ. 所以法师说怨害的意思就是他们要到伤害到你，他们才会甘心。所以当他们来的时候，法师说你们不要，就是开始念佛啊，请求这个观音菩萨帮忙，因为你就是要让他们加害于你这样。And this is the first thing that you need to learn to do, to endure it. Đấy cái nhận đầu tiên quý vị phải tập. You use the opportunity to learn, to endure the suffering, the anger, the hatred, and the ill intentions, the evil intentions. They inflict, they are intent on inflicting pain on you and hurt on you. 我们就是要学着利用这个机会来学着忍耐。Tại cái nhận đầu tiên quý vị phải tập á, là quý vị phải chịu đựng người ta tới, ta muốn ám hại mình, ta muốn giày xéo mình nhẫn nại, mình chịu đựng được. Any questions or comments? Yes. If you go through the retribution, then is it over? Yeah, if you go through retribution, it's over, but usually it takes a long time. I don't want to mislead you. Okay, it's supposed to hurt a lot. Câu hỏi là nếu mình chịu đựng như vậy, nó sẽ hết không? Đương nhiên nó hết rồi. Mình chịu đựng thì mình trả cái gì? When you endure the suffering, that means you are repaying off your debts, your karmic debts. Mình chịu đựng thì mình trả cái nợ của mình. Tại khi mình trả xong cái nợ là tự động nó hết. When your debt is paid off, it stops. They cannot hurt you anymore. Okay, they have no means to hurt you anymore. Okay, I liken it as your enemy coming at you with a fixed number of bullets and rockets and mortars that they can use. You use them up, it's gone. You cannot harm you anymore. Tôi nói giống như là địch thủ, người thù mà nó tới, nó đem súng, nó đem ống, nó đem lựu đạn tới, thì nó xài hết, nó không thể nào nó hại mình được. Okay, any other questions? 所以他的问题是说，如果你忍受他的话，当他结束了，是不是就不会再被加害了？那老师说会，通常是要很长一段时间，但是没有错。Okay, so how do you endure it? This is very important. Nếu quý vị đồng ý có cái nghiệp báo nó tới rồi, quả báo nó tới rồi, thì sao mà nhận nó? Okay, those who speak Chinese can understand the dharma behind it. Cái người mà đọc tiếng Tàu, when you endure, meaning that it says peacefully endure. Peacefully endure. Mình an nhiên mà nhận, mà chịu đựng. Okay. Don't make a grievous, có nghĩa là không đưa cái nhăn mặt. Yeah. Well, it means not going around grousing about it and complaining, and telling every single person you meet about how unjustly you've been treated. Đừng đi than phiền, ông nói đừng đi than phiền. Gặp ai cũng than phiền tại sao tôi khổ như vậy. Don't say go back and say, oh I'm suffering so much, I'm hurting so much. Why me? Okay, đừng ngồi đi xung quanh mà than phiền tại sao? Why am I such a good person and why do I have to suffer so much? I have to live a good life. I'm really a good person. Why me? This is what everyone's common reaction. Thường ai cũng vậy. Ta nói là tại sao tôi là người sống rất là tốt, tại sao có thể cái chuyện nó xấu xảy ra với tôi như vậy? Sao nó không bất công bằng như vậy? Why is life so unfair? 所以法师说，中文在这边写说要安心的忍耐。法师就是说你要忍耐，然后不要一直抱怨说为什么是我这样子，怎么会发生在我身上？ Is it clear? You peacefully endure. Nhớ không?
mình an nhiên tự tại, mình chịu đựng, đừng có làm. Okay. And then that's the first part. The second part is even more difficult. Cái đó là cái phần đầu tiên nó khó rồi. Phần thứ nhì cũng khó hơn nữa. The other second part, which is very very difficult to do. 再来第二点是更难的一点。 The second part is that you do not retaliate. Cái gì là không được trả đũa. 那这个点就是说不要反报。 Okay. Không trả đũa có nghĩa là sao? Nó tới nó phá con mình không tới phá nó lại được. They come and harm your daughter. You don't retaliate and go back and harm them. 所以比如说他们来加害你的女儿，你也是不要报复。 Any questions? See, the natural reaction is to retaliate, to do something about it, because it just seems right. It's just that the right thing to do is at least do something about it so that you feel better, and then maybe you hope that they relent and take it easy on you, okay? Because it hurt too much. Maybe we weaken them a little bit. Tại vì cái gì rất khó, tại vì cái phản ứng tự nhiên của mình là mình muốn làm cái gì để cho mình bớt khổ, mình trả đũa, mình thấy hả dạ hơn một tí. Don't tell me that someone comes to harm you, don't feel like retaliating. Đừng có nghĩ rằng đừng nói với tôi rằng người ta tới hại cái gì, tới hành hạ cái gì, quý vị không muốn trả đũa. Anyone like that? Raise your hand. You see, no retaliating people. Raise your hand. Không ai trả đũa giơ tay tôi coi. You see, all of you are like that. I'm the only person who does not retaliate. It's very difficult to do, isn't it? Retaliation is such a natural thing to do. Cái mà trả đũa là cái rất tự nhiên nha. And this is why it makes it so difficult. Nó khó vì vậy, mình không được trả đũa.说会想要报复是很自然而然的事情。 Why not? Tại sao không được trả đũa? Yes. Well, you can train yourself to not retaliate in small things, and I think maybe if you do that long enough, you can learn to not retaliate when something big happens. Maybe. I haven't got that far yet. You naturally want to retaliate. The only thing that stops you, okay, is your head. Right. Because you're so emotional. It hurts so much. You're so upset. Okay? The only thing that stops you from retaliating is your brain. You're smart enough. If you have an idea that you shouldn't, you might be able to control You have to be convinced yourself you should not retaliate. Right. Even though it feels so good. It feels so natural to retaliate. Cái lý do giúp mà quý vị có thể không trả đũa là một cách quý vị có cái lý trí, có cái sự sáng suốt của lý trí để biết rằng là không được trả đũa. Cách duy nhất mình trả là thôi. Chứ còn mình giận quá, mình đau khổ quá, mình nhất định mình muốn trả đũa, mình trả đũa hả dạ để mình chịu đựng được. Okay. 还是说理智上你知道是不对，但是感情上就非常难，所以你必须要能够说服自己说你不想要报复或者是还击。 And you're not supposed to retaliate because if you really understand tại sao quý vị không được trả đũa, tại vì quý vị thực sự quý vị hiểu đạo, thì then you understand it's cause and effect, hiểu cái sự nhân quả trong. The reason they come and harm you right now because you harmed them in your past. Okay. Lý do cái vị hiểu rằng ngày hôm nay mình khổ khổ với họ là tại vì mình đã từng làm họ khổ rồi. Bây giờ nó rồi. Okay. If you do anything, any kind of retaliation, you create new debts. Thành quý vị, và nếu như trả đũa, làm bất cứ cái hành động nào đó để mà trả đũa đó, okay, thì quý vị tạo cái nghiệp mới. Có nghĩa là quý vị không trả nợ đó, quý vị tạo nợ mới. So instead of paying off your debts, karmic debts, you're creating new debts. It's not very wise. 所
所以说，法师说，如果你真的懂的话，你知道说这是因果关系。那如果你报复或反击的话，你等于是在造新的业。Any questions here? Có ai thắc mắc gì không? For example, last week I have someone complain to me that a left-form person complained to me that a layperson talks to me in a very insolent manner, and it's unacceptable because that's not the way it's supposed to be in a temple. There is rules, a regulation. You're not supposed to address left-form people like that. 法师说，比如说上个礼拜有人抱怨说，有一个人对我就是出家人讲话是非常的不礼貌，所以他说不应该这样子，因为。And therefore, thành ra tuần vừa rồi có người xuất gia nói ra tiền của tôi, đó là người tại gia mà tới hỗn xược với người xuất gia là trong cái chùa như vậy là không được, là hư, cái thái độ gọi là hư. And therefore như vậy thì như vậy không thể là chấp nhận được, cho nên therefore the layperson should be punished. Cho nên người tại gia phải được trừng phạt. 所以他说这个居士应该要被惩罚。Does it sound like the first kind of patience to you? Nghe cái chuyện như vậy thì nghĩ cái đó giống như là cái để nhất nhẫn không? 所以听起来有没有像这个第一个这个人 Yes or no? 有没有？ You see, this is very typical. When we upset, we come up with excuses to justify our actions. Quý vị thấy cái chuyện đó không phải chuyện hời hợt đâu nha. Cái chuyện này cho quý vị chứng minh cái quý vị thấy khi mà chúng ta bị phiền não lúc mình giận, mình đủ lý do để mà mình đính chính cái hành động của mình, để mình trả đũa. You see, when we upset, we come up with beautiful excuses to justify why we should retaliate. It's so commonplace. 所以法师说，当我们觉得很难过的时候，或者是很痛苦的时候，我们马上就有很多借口，就会找出很多理由让我们觉得我们应该可以报复。My point to you is very important. Please pay attention to this. Nhắc đến cái chuyện này cực kỳ quan trọng. It is so commonplace to retaliate for unfair treatment, for whatever reason we come up with, because someone else is wrong. Therefore, it's okay to retaliate. 法师就说，我们非常的容易就会找出很多理由说，对，因为这个人是错的，所以我们是有理由可以还击的。And it's wrong to do that. 那这样做是不对的。 Any questions or comments? Ai có những thắc mắc gì không? Yes, Quảng Ngân. Bạch thầy, thầy nói là trả nghiệp, mình muốn trả nghiệp, mình khổ, đã mình gặp người xấu rồi làm sao? Rồi làm sao trả nổi được thầy? Trả không nổi nữa. Mình biết cái nghiệp mình đã tới rồi, người ta đã đòi, rồi gặp người xấu nữa làm sao? Không phải người xấu, người ác. Còn ý của Quảng Ngân nói là không phải nó xấu, nó chà đạp sao nó còn ác, chứ sao nó càng ngày nó càng nào muốn mình càng khốn khổ thêm nữa. Không phải là xấu, nó là ác. Nhưng nhất định nó hành hạ cho mình điên luôn được, phải không? Ý phải không? Chưa bao giờ gặp người như vậy đâu, sao mà không biết khỏi luôn nữa. Rõ ràng người chưa bao giờ có cái tình trạng như vậy. Tôi đùa Con chứ. gặp rất nhiều đó thầy. Tôi đùa chứ. She asked a question. Some question. It says, I know that it's my karmic retribution. However, this person is so mean, is so evil, and he keeps on torturing me, and keep on making it worse to the point where I can't stand it much longer. What to do? 他的问题是说，我知道这是我的
报应，但是这个人真的是很坏很凶，然后他就是不停的骚扰我，那我该怎么办？ They come to hurt you. They know you're suffering, and they insist on making it worse for you and worse and worse. They don't relent at all. Okay? There are people who are like that. 他就是来骚扰你，然后就是让就是变本加厉，让你没有，而且不会放手。 Okay. Any suggestion? Bạn có ý kiến gì không? Any ideas? Bạn có ý kiến gì không? You see, nothing that cannot be solved with $20,000. That's what hitman charges nowadays, right? Mướn người bắn. 是说没有就是钱不能解决问题。 Problem solver is like that. Giải quyết ngay lập tức. No? Yeah, even without money, everything can be solved. It's not that expensive. Trust me, $20,000 for all this pain and suffering. Boy, it's so cheap. What can you do? Seriously speaking, really, if they really come and really rub it in, what are you gonna do? Nó tới nó hành hạ mình sao bây giờ? Sao? Và thầy con muốn nói về một cái câu chuyện con đi giảng Phật thành đó, thầy giảng Phật thành thì người ta không sư cô rồi cũng cô rất là chân chắn, thì có Phật tử thì cũng có người xấu người tốt, thì có một cái người Phật tử đó đối xử với một người sư cô rất là không được, rất là cái bằng Hỗn sự. Hỗn sự. Mà rồi người sư cô thứ ba, một người cư sĩ với một người Phật sư cô đã hai người đã tranh đấu với nhau rồi. Một người thứ ba lại thì người sư cô thứ ba lại khuyên với người cái cô kia, thương nói là cô không có thể đối xử với pháp sư như vậy được. Nói hai ba câu rồi cô này là bạn của cô Quảng Ninh rồi. Cô nghe gì cô. Cái cô mà hành hạ hay là cái cô mà tới thuyền? Bạn của bạn là người ác hay người tốt vậy? Cái cô một sư cô thì cái cô người cư sĩ này đó thì không bữa đó đi lấy cái chén ăn con với cái sư cô kia không chịu, không cho, nên là qua giờ rồi không cho ăn đó. Rồi cái cô này cũng xong nói là chùa gì mà nói này cũng nói chùa gì mà không cho người ta ăn. Với cô cư sĩ thì cũng hát về sư cô. Thì sư cô đó thì mới cái sư cô thứ ba lại đó thấy hai người đã rồi ấy, thì cái sư cô thứ ba lại đó thì sư cô thứ ba khuyên cái cô này nó là không có nên như vậy, ở đây nó có luật lệ như vậy. Cô không biết thì cái sư cô này đó tôi không có ấy mà thầy nói ra đó hai người cũng có lỗi hết. Thì cái người sư cô thứ ba bởi vì người xấu đó là gặp người tốt, mà người khổ rồi gặp người đã xấu đó thì khổ luôn. Rồi người mà giống mình đã xấu rồi đã gặp được người tốt thì cũng đỡ một chút. Cái cô thứ ba này đó, cô sư cô đó không biết tên gì mà không biết là cô nhận thì cũng mới được khuyên cái cô tại gia này đó. Cô nói chuyện với cái sư cô này như vậy là cô không có được. Cô biết là cô ấy không. Nói là cái cổ giật mình, cổ mới xin lỗi, cổ mới bắt cỡ quá chứ. Cô học cho nghe đó, trời ơi, bây giờ cổ không dám đi gặp cái sư cô đó. Như vậy đó người ta đánh mình thức tỉnh một cái mình cũng không có hỗn náo, không có sắp sửa với người ta. Theo mình thấy những cái xung quanh những cái sư cô mà lúc trong gây những cái chuyện đó thì không biết ai quấy ai phải, cho nên mà cái người ở ngoài nhìn vô mới biết đó là nghĩa là cái người đó tốt tới khuyên một cái là đâu có chuyện gì đó. Okay. She has a long-winded story. Says between a left-wing person and a lay person who with disagreement, and the lay person is not polite towards the left-wing person, and a third party, another left-wing person, came to her and talked to the lay person and explained to her that's improper behavior, and when she heard it, she realized she was wrong and she changed her way. 他
他的故事就是说，有一个居士以及出家人起了争执，然后那个居士的态度不好，然后第三个人就进来跟他就说他这样子的态度是不对的，于是那位居士他就改变了他的态度，他就发现他错了。Okay, I have good news for you. The reason it's unbearable is because you only see it from your perspective. That's why it becomes so unbearable. Sự thật là như vậy. Lý do quý vị chịu đựng không nổi là tại quý vị chỉ nhìn từ cái phương diện quý vị thôi. That's why it's so unbearable. 是说，因为很难忍受，是因为你们只从你们自己的观点在看。Do you hear me clearly? You cannot stand it because you keep on thinking about it. 你无法忍受，是因为你一直不停地在想。Nghe rõ không? Lý do quý vị chịu đựng không nổi nữa là tại vì cứ nghĩ về cái chuyện đó, cái nhìn nó hoài. Càng nhìn càng giận. The more you look, the more upset you become. 你越想的话，你就越生气。Have you thought about it? Did you realize it? You keep on thinking about it, the more upset you become. And this is what we do all the time. This is what we cannot help but retaliate. Vì mình càng ngày mình càng nghĩ, càng ngày mình càng chịu đựng không nổi, thì cuối cùng mình phải trả đũa. 就是我们大家都一直这样做，所以我们才会觉得没有办法不还击。Questions or comment? Ai có ý kiến thắc mắc hay? Yes. So how do I stop thinking about it? You can't stop thinking about it. You still have a brain. How can you stop thinking about it? Đúng. Câu hỏi khôn lắm. You still have a brain. How can you stop thinking about it? It bothers you so much. How can you stop thinking about it? Câu hỏi câu hỏi có vẻ rất là khù khờ, rất là khôn. Mình có cái óc, sao mình ngừng suy nghĩ cái chuyện nó làm mình khó chịu, sao mình ngừng suy nghĩ nó được? 他的问题是说，那我怎么样可以不想呢？法师就说你没办法，没有这个头脑，当然就是会想。I haven't figured it out myself yet. Tôi vẫn chưa nghĩ ra làm sao mọi người suy nghĩ được. Yeah, maybe other people have other ideas. Chắc có người khác có ý kiến khác. Có nghĩ sao mình nghĩ, mình suy nghĩ bây giờ. Tại mình càng ngày mình suy nghĩ, càng ngày mình càng giận. Mình suy nghĩ không được, không ngừng suy nghĩ được. Làm sao bây giờ? You see, the more you think, the more angry, the angrier you get, and you can't stop thinking about it. Yeah, it's easy to say, don't stop, just stop thinking about it. That's easy because you're not there. Người ngoài thì tam nhân nó dễ dàng, đừng có nghĩ đi, nó chắc mình điên, mình giận quá sao không nghĩ được. How is it possible? Yes. Well, It's always theory, so easy to say, I don't think about it. But, well, I'm not talking theory. yes. How do you stop thinking about it? Just let it crush you completely, and then you bounce back somehow. You just let it. You just feel so bad. You just let it totally destroy you. A masochist type of approach. 他说你就让他打击你到没有办法的时候这样。Ông này ông nói là mình để cho mình nó đạt làm để cho nó hại cho mình, khi mình hết luôn, mình tự động cho mình sẽ hồi phục. It's wisdom. It makes sense. Cái này có lý dễ sợ. Think about it. It makes a lot of sense. There's the times where you have no choice. You have to let it. And when you have no choice, either you die or you recover. Okay? If you don't die, then you recover. It's that simple. There's nothing else you can do but recover. It all just fades into the past when you do that. Just That's fades the into methodology that you use for the pain. You can just see how far it can kill you. Let's
Thank you. You see, but that's theory. I don't buy that. This is very good. It says nói là mình cứ để cho nó tới cùng luôn. Thì hoặc là nếu tới cùng thì mình hoặc là mình chết, hoặc là mình không chết. Nếu mình không chết, mình tự động mình hồi phục lại, thành chuyện rất tự nhiên. Okay. Rồi còn nói tiếp nữa là giống như mình ngồi cái chân nó đau vậy, mình để chân nó đau hết sức luôn, thì động nó sẽ nói tỏ lý thuyết không. Alright. Question comment. You buy that or not? Sometimes you have no choice. You have to let them do it until you know, like let's say you're being tortured in the prison. What else can you do? Okay. Just have to take it. Chứ coi như chàng như vậy trong tù vậy, người ta tra tấn mình, hành hạ mình, chỉ thôi, làm gì được bây giờ? What else you gonna do? 所以说，有时候你是没有选择的，你就是要承受它。Okay. All right. Any other ideas? Có ý kiến gì khác không? 他没有别的想法。Yeah. He said, can I think about the other person's good traits? Chúng ta nghĩ được đâu. Cảm đoàn rồi, nó có nghĩ nổi đâu. I can assure you, if you try to think of that your tortures, good traits, good characters, you will not be able to come up with anything at all at that point in time. She says, I can do that. She fools herself very often.他说想对方的优点，那法师就说在那个时候你应该是想不出来的，但是他说他可以。Only because she fools herself very often. 因为他常常欺骗自己。Cô làm được là cô thích lừa con, tự lừa. Nhưng mà nó lừa mình. Very unhealthy. Mình tự lừa. You don't even believe it. Cả nó lặn xuống thôi. You don't believe it. Thực sự mình không tin. Tôi nói chuyện cô nói lên lý thuyết được. You're so upset at someone, you're so angry at some person who's so evil. How can you possibly think of good things about this evil person? It's impossible. Nói lý thuyết không, lúc nó ác quá, nó giận, mình giận quá làm sao mình có thể nghĩ cái tốt của chỗ nào được. Lúc đó mình trả thù với mình cách nào mình nhịn nổi. Tới trình độ không thể nào cũng còn gì cái tốt ở trong, mình mới trả đũa. Remember, you retaliate because you feel that person is so evil. This person does not deserve to live. Does not deserve what she gets. Okay. You notice I use the she. It's very subtle. My Dharma is very subtle attention. You have to pay attention. Just kidding. Okay. What else can you do? You never think of it, would you? Yeah. Không có khi nào mà mình không giận lúc đó, nhưng mà khi mà mình nghĩ lại mà mình không mua được á thì mình niệm Phật hoặc niệm chú hoặc hướng cho cái người đó thì con nghĩ nó sẽ giảm đi một phần. You can do the recite the Buddha's name will calm you down. That's true. Mình niệm Phật nó sẽ giúp mình vui một tí. Okay. Nó giúp mình đỡ khổ một tí. That's true. 他说你可以念佛，可以帮助你比较安静。 What does it mean? Reciting Buddha's name is one way not to think about it. Nói cách khác, niệm Phật là mình không nghĩ, cái tâm mình nó nghĩ cái chuyện khác.
See, that's why it works. 老师就说，那就是一个方法，帮助你不要去想它。Okay. What else can you do? Còn gì khác làm gì khác nữa không? You never think of it. Có nghĩ được cái chuyện này không? This because you're so involved with yourself. Là cái gì từ luẩn quá. Get someone else's opinion. That's all it takes. Because when you think about it, you only get your opinion. Get someone else's opinion. I gave you a hint already. Nghe, hiểu không? Có nghĩa là sao? Hồi nãy tôi nói, tôi nhắc khéo cái gì đó. Nếu quý vị cứ tiếp tục nghĩ hoài á, là cái gì nghĩ về cái quan niệm của mình thôi, thì quý vị thay vì nghĩ, quý vị hỏi ý kiến người khác. Don't be so sure of yourself. Any questions? Ai thắc mắc gì không? I have, yes. How do you hold your anger when you get yelled by your coworker and in front of the customer? How do you hold your anger? You bite your tongue. It's a well-known remedy. Until it hurts. That's how you distract yourself. I'm serious. Sometimes you have to say something stupid, you bite your tongue, and it will distract you. It's the least harm you can do to yourself. And I'm not being facetious. It's very smart to distract yourself. You bite your tongue and say, it reminds you that don't say anything stupid, don't do anything stupid, because you're hurting yourself. Okay? And it's going to be a lot worse than hurting your tongue. See, there's a lot of wisdom behind that statement, that trick, that people don't realize. That's why you see my tongue has a lot of holes in it. Make sense? The first reaction is just don't do anything. And you're about to do something, say something, do something, bite your tongue first. It reminds you that it hurts, it's going to hurt. You're only hurting yourself. That's the first step. 他的问题是说，如果你在工作上你刚好在你的客人面前，然后你很生气的话，或者是你的客户让你很生气，应该怎么办？那法师就是说，你可以咬你的舌头，就是帮助你。他说那是一个真正可以有效的方法，因为对你的伤害是最低的，但是你就帮助你不要去说任何的话。Câu hỏi là trường hợp gì khi mình giận những người làm việc chung mình, người đồng hãng, người đồng việc, người đồng nghiệp quá, mình sắp làm cái chuyện điên rồ, làm gì? Tôi nói cho vị có cái câu là tự cắn cái lưỡi, mình cắn cái lưỡi thì mình nhắc cho mình sắp làm cái chuyện mà nó hại, đừng hại cho mình, có hại lớn cho mình. Thay vì mình hại, mình làm chuyện hại như vậy, hại lớn thì mình cắn cái lưỡi, mình nhắc trước, thì mình không biết để mình cảnh tỉnh, mình quên, mình ngồi bớt. Tôi nói thêm là bởi cái lưỡi tôi nó lỗ đầy, nó móp méo tùm lum la. That's what you do. And then the second thing you do, if that doesn't work, chuyện thứ gì mà cái vị nếu như mà cắn lưỡi chưa đủ, okay, you run, you get out of there, don't stay there, because you cannot take it. You need to change the scenery. Thì cái gì quý vị có thể làm được là bỏ chạy. You hit and keep. Don't try to fight. You lose. You say I lose. I walk away. I disengage. Thì cái gì quý vị có thể làm được là
là nhận thức rằng, ý thức được rằng mình chịu thua cuộc, mình bỏ cuộc, mình rút lui, mình bỏ đi. Okay? And wait until you calm down. That's all. If you walk away, then you have a better chance to calm down than to stay there. 再来就是你离开那个地方，因为你没有办法承担的话，你就要离开，然后等你比较冷静的时候再回来。 Rồi cái vì cái trách nhiệm cái việc bỏ cuộc, mình chấp nhận, công nhận là chịu, chấp nhận là mình chịu thua, mình bỏ cuộc, mình rút lui như vậy mới có cơ hội nguội dễ hơn, chứ còn đứng đó nguội cũng được đâu. Tại vì đứng đó cái con nhỏ nó cái nhìn cái này nó kiếm cánh nó tọc chọc mình đi mình chịu, và đứng đó mình ráng mình chịu thua mình chạy. So you stay there, your co-worker is gonna, you know, come up with ways to even make it worse for you. You won't be able to take it. So run away. That's it. Lose the battle. It's okay. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? We're still talking about patience versus enmity and harm, which is a very difficult thing to do. This is very important. This is why this is what world people find it very difficult to do. Cái chuyện cái đệ nhất pháp nhật, cái đệ nhất nhẫn này cực kỳ khó. Tại vì con người thế gian làm cái này không được. This is why it's called patience. You're trying to do something that most people cannot. Nó gọi nhẫn, tại vì mình làm cái mà người khác làm không được, nó gọi nhẫn. Okay, any questions? Thắc mắc gì không? And this is the first test. This is the first thing, the first skill you need to acquire. This is what happened. The Jasmine and the other, what's the other face? Janice. Where are they? I need to train them how to teach the children. This is what we need to train our children to be more patient. Thành ra cái việc có con cái là phải dạy con cái biết kiên nhẫn. Đó rất quan trọng. Phải dạy nó từ nhỏ đó. You have to teach them when they're younger to learn to be more patient. 老师说很重要的是，这是我们需要教导我们的下一代，在他们年轻的时候，教他们要有忍耐心。Because this is where people fail miserably. Tại vì cái chỗ này, cái chỗ mà người ta thất bại vì cái chỗ này, vì nhẫn không được. 这是大部分的人失败的一点。Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. As long as you live in society, there will always be external people from the outside who will come and will try to harm you, will try to test your patience. This is why the first patience that you need to learn, to deal with, to cope with, to perfect, is the first patience. Patience against enmity and harm. Cái việc sống trong người khác, sống chung với người khác là phải không thể nào tránh được người ta tới, ta hại mình, ta tới, ta hành hạ mình. Thành nên cái nhẫn đầu tiên cái việc phải tập, tránh thì không được.老师就说你在这个社会上，就是常常会遇到这样子的。这种常常需要，所以你要学习这样的忍耐。Okay, and this is where the left home dharma is superior to the lay people's dharma for that reason. Vậy cái pháp mà tu xuất gia nó khác pháp tu tại gia chỗ này đó. Cái pháp tại gia quý vị mà chịu đựng không được, quý vị bỏ cuộc. Okay. Cái người xuất gia bỏ cuộc không được, phải chịu đựng.
Because this is the difference between the level people's dharma. We train you so that you learn to take this patience against enmity and harm. This is a very important part of patience training. 因为这个出家人法门就是他训练你去忍耐这个怨害。 但cái pháp người xuất gia mà huấn luyện người xuất gia, tại vì những thầy mấy cô chùa khác chưa hiểu đó. Cái người xuất gia đầu tiên á là phải học những cái oan với cái hại. Đừng nói chuyện học gì hết á. Không nhận được cái oan cái hại nó không thể nào tu được hết. Dễ sợ mà không biết, bởi vậy cái quý vị người xuất gia cái vị không có căn bản mà tu. Không ai dạy nó hết, là chết. Cách mà tu được. So this is the key part of left one person's training. It is to endure against enmity and harm. Because if you are not able to endure enmity and harm, you cannot survive very long as a left home person. You will fail miserably as a left home person. 法师说，如果你没有办法忍耐这样子的怨害的话，你没有办法。 Meaning that you have no choice but endure. And yet you have to endure. That's a left home person's dharma. See, lay people says, I don't like you, I hate you, I'm never coming back. Left people do not have that luxury. Where are you going to go now? Huh? 就是说，这就是为什么，就是说，出家人他们必须要忍耐，他们就是没有别的选择，他们必须要忍耐。 Cái pháp người xuất gia nó đặc biệt ở đó, cái căn bản cái người tu luyện người xuất gia là phải chịu đựng mà không bỏ cuộc. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? And I stated in Vietnamese because there's a Vietnamese Bhikshuni here, so I wanted her to understand that. The guy said that you, leftfold people, have not received this training yet. That's why. You don't have the fundamentals, you have the foundation for the leftfold person practice. Cái người xuất gia không có cái pháp này, không tu, không được huấn luyện cái pháp này, thiếu căn bản tu khó thành sự cực kỳ khó. Tu cần cái gì tu bao lâu đấy, mà không có cái căn bản là chết. Tôi ở vào thành 4 năm để học cái pháp này. Một cái pháp 4 năm cho nó đại đọa 4 năm đợi. Tôi điên. Let me tell you, I relate to you a personal experience. I went to my teachers, Dharma, and they tortured me for 4 years. At the end, I couldn't take it anymore. I said, "The hell with you." But at least I understood what the training is about. At least I learned about that Dharma. So at least I can do it for 4 years. It's good, says a lot. If you have these people who torture you for 4 years, and without taking out the 44 Magnum, you feel lucky punk. It says a lot about how tough it is. Yeah. See, you let people don't appreciate what it's like. You don't have to come to the temple. You don't like it. Cái người tại gia không thích, không cần tới chùa. Người xuất gia đâu không tới chùa ở đâu bây giờ? Bây giờ không tới chùa thầy bây giờ ở đâu bây giờ? You don't go to your Shifu's temple. Where are you going to go now? Wherever you go in your Shifu's temple, you have to deal with this something called patience against enmity and harm. Thầy tôi, bất cứ chùa nào của thầy tôi tới đều bị phải nhận cái nại oan hại nhẫn, không chạy đâu được. Wherever I went for 4 years, I tried CTTV, I tried Long Beach, I tried Canada, I tried
Same thing. Đi chỗ nào mình chạy, mình chạy. I thought I was smart. I run away from one branch to the next. And see, it's the same Dharma. Chạy bất cứ chỗ nào nó cũng đại đọa mình như thế. Mà càng ngày nó càng đại đọa. And actually it got worse as the longer I stayed. It's designed to drive you nuts. And you still have to take it. Nó làm mình đi thôi. Mình phải chịu được. Any questions? Ai thắc mắc gì không? This is why you see I haven't received really any level of people disciple yet. Bởi vì tại sao ngày hôm nay tôi còn chưa nhận người nào làm xuất gia, đi từ xuất gia với tôi hết. Tại vì ai cũng sợ hết. Because most people are scared of my dharma. So yes. Question here. When at work, Yes. when I make a little bit mistake and my coworker trying to make it so big deal and yell so loud, like trying to make me look so bad. Right. And when she make a mistake, I just keep quiet. Right. And when I got home, I feel like, it's not right. Should I tell the boss? Right. She complained to the boss. And then slap her in the back. If you know that. You're wrong. The attitude of work is that you always, here's the thing. You don't realize this is where Randy disagrees violently with me. The attitude at work is that I don't take credit. I let someone else take the credit. I always take the credit. When you do it often enough, your boss will recognize your skills. You have true talent. They will trust you. No matter what your co-workers say, your boss will trust you. See, Randy is the opposite. Randy says, look at me, how great I am, and no one compares with me. And therefore, you spend your entire day trying to prove you're superior. See, I don't have to prove I'm superior. Everyone thinks I'm stupid. And therefore, I have no pressure. Ask Danny, he can tell you more about it. See how quickly it runs away? He's like 4 out of the street already. Disappeared. See? That's being smart. No resistance. You think I'm stupid? Yes, I'm very stupid. But you know what? The boss recognizes you are able to deliver for him or her. He knows. That's why you still have a job. You see? As long as he knows, that's what matters. It doesn't matter what the other people think. It doesn't matter. And you have no pressure whatsoever. See, people that Randy are stupid. And they're so full of themselves. They always walk around and say how great I am. See how great I am. And you see how much tension you have in your body already, like this. See what I mean? I'm all like this, and don't pay attention to me. And there's no pressure whatsoever. 他的问题是，他说他在工作上面，他的工作伙伴就是他做一点错事的时候，他的工作伙伴就会把他放大，会跟很多人讲这样子。然后他是不是应该要跟老板说？他是说你的态度应该是说，就是说，反正说如果是他的话，他在工作上面他会让别人受到赏识，自己不会去邀功这样子，因为这样子的话，只要久而久之，你的老板就会发现你，然后他只要知道说你可以做事情的话，他就会相信你。Tôi nói cái gì nghe, tôi khác với những cái vị ở chỗ này. Tôi cũng muốn nhận những cái sự khen thưởng người ta. Tôi muốn người ta chê. Okay. Tại sao như vậy? Nếu người ta chê mình chấp nhận cái chê người ta. Còn người ta giỏi, mình khen cái giỏi người ta. You see, you praise others' strength and you advertise your own weaknesses. That's how you get by. Mình làm như vậy thì mình đỡ áp lực hơn. Cái quan trọng nhất
để cái người sếp của mình biết cái sức của mình, biết cái tài của mình. Chỉ cần người đó biết, chỉ cần một người biết thôi, không cần người nào biết. You see, remember, I only want my boss. I want to work so that my boss knows how good I am. I deliver. Okay? He knows. That's it. That's what matters. And other people know that doesn't matter to me. Okay? As long as he keeps on giving me a paycheck, I know he knows. Okay? If he doesn't know, then you bring him to lunch and say, "Oh, how are you today? How's your wife?" You know, you have to be flexible. But at least you want to make sure your boss knows. Mình biết là người sếp mình biết thôi, người khác mình không cần biết. Mà người sếp mình chưa đủ biết á, thì mình phải mời ông đi ăn trưa. Okay? And then you buy flowers for his wife's birthday. Okay? You make sure he understands that okay, you're loyal to him. Make sure the boss understands that, and you deliver for him. That's all. And you don't take the praises. Let other people take the praises. And để người khác nhận cái sự khen thưởng ở ngoài, sự công nhận ở ngoài. Okay? That's all. Your boss will prize you a lot more than the other guys. Vì vậy, sếp mới thương. You see, I'm very low-key. I prefer the low-key approach. Especially if you have an Asian boss, your Asian boss will appreciate you more. Because your humility and your low-key style. Nhất là người Á Đông, người sếp Á Đông, nó thích cái này. The Caucasians, they are more like Randy. Look at me. The Asians are more like, oh yeah. Don't pay attention. So you have to pay attention. The Asian bosses, they know the Dharma I'm talking about. They appreciate the Dharma I'm talking about. They really value it. Okay? Don't get attention. I don't draw attention. Just be the flunky. Let's be the gopher. And the boss knows it. Don't need to do anything. 所以法师说，在职场上就是说，不需要去太想要，可以低调一点，不需要去太想要去，要大家去知道说你做的多好多好这样子。You don't know how tiring it is for the boss. For everyone comes to you, he says, "Boss, this is how great I am. Please praise me. Please praise me." Cái người làm chủ á, nó phiền nói dễ sợ lắm. Bất cứ người nhân viên nào tới cũng đòi mình khen là it's very annoying. Let me tell you, I hated it. And I haven't yet to see a single person who approached me and said, "Ross, please don't praise me." Tôi chưa gặp một người nhân viên nào nói là sếp đừng có khen tôi. That's why you stand out. You see? Như vậy ông boss mới thấy mình khác thường. See, it takes. You have to be a boss before you know what I'm talking about. Employees are very annoying. I tell you that. More or less than disciples, not. Defiance was even worse. The employees are worse. You have to pay them. What do you want? I don't charge you for lectures. I don't charge you for cultivation. What else can I do? You want me to pay you now? Yeah, that's okay. I paid it. Think about it. It's funny because I talked to a colleague. I said, we have a good turnout for the Chanchi. He said, so good turnout. That's very good. I'm very happy for you. Yeah, but it's free of charge. He said, huh? He said, this is so right. You have that much money? He said, no. My opinion is that the employee should pay me. I told that to Ryan too. I said, look, you come to a new company, they train you. If you go to school, you have to pay tuition, and they train you, and they don't have to pay for your mistakes. The employer has to pay for all your mistakes, and then you quit after a few years.
He has nothing. Yeah. So really, you should pay the employer for the first 2 to 3 years. This is why employers only squeeze the employees, because they're going to leave anyway. Yeah. Anyway, it's ugly. You can be so ugly, Randy. No, that's the truth. I told you that. I said, so how much you want to pay me today, you guys? Don't work for him, okay? Do not work for Randy. Get it straight. Okay. Where were we? Okay, so the first patience, you have the patience against others trying to harm you. Okay. Upstage you. Những đôi khi là những cái sự mà tôi muốn hại mình, tôi muốn lên ác mình. Okay? Any questions about this? For example, hại như người ta muốn hại mình mà mình phải ngồi để mình chịu, mới gọi là cái nhận. Okay? Remember, the thing is that what makes you a better person is to be able to endure it and not retaliate. Cái người mà tốt là cái người mà chịu đựng cái khổ sở, chịu đựng cái sự oan gia, cái sự hại người ta mà không trả đũa. Đó rất là quan trọng. Any questions about this? 所以讲回到第一点，就是说你如果能够忍耐的话，你就是会变成比较好的人，就会成长。Okay, number 2, peacefully endure suffering. Bây giờ cái gì là an thọ khổ nhẫn? 第二个就是安受苦忍。What sufferings are we talking about? khổ gì? 是忍受什么样的苦呢？ khổ gì? I will tell you, give you a small list. Cho quý vị một cái vài cái khổ nhỏ nhỏ cho quý vị thấy. Okay. Sicknesses, bệnh. 第一就是疾病。The water, fire, knife, the baton, the kind that oppress you. 水火刀杖。 Bệnh, xong rồi bị lửa, bị nước, bị dao, bị trường cái gậy đó, nó áp bức. Okay. And yet you still are able to endure, peacefully endure. Như vậy mình có thể an nhiên mà nhẫn nại được như vậy. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Questions? Okay. So what this referring to is now the suffering is internal. Cái khổ hồi nãy đó, cái khổ mà nại oan hại nhận đó, cái khổ từ ngoài đó ta hại mình. The first patience comes from the outside. This one here is referring to the inside. Where now, when it comes from the outside, you can run away from it. Now it comes to the inside. Where are you going to run now? 所以说，这个苦是讲这个，所以是。 This is why the Buddha Dharma is so beautiful. The Buddha makes sure no stone is left unturned. Don't think you have got to figure it out yet. 是内在的苦。那第一个苦就是讲是外在的苦，所以說，你對外在的苦你還可以就是說逃走，那是內在的苦的話，你就沒有辦法逃避。 Cái loại nhẫn này nó hay lắm. Đức Phật cái cách suy nghĩ Phật rất là hay, rất là tuyệt vời. Cái nhẫn mà trước á, đệ nhất nhẫn á, là cái nại oan nhẫn á, là từ ngoài nó tới. Có nghĩa rằng nếu như mình chịu đựng không được nữa, mình bỏ mình chạy. Còn cái nhẫn này, cái loại nhẫn này, cái khổ từ ở trong á,
trong cái thân của mình, trong cái tâm của mình chạy đâu bây giờ? Ok, nó khổ như vậy, nó khổ dễ sợ cái tâm mình nó chết điếng, nó chết luôn rồi, chạy đâu bây giờ? So, for example, the first patient would be like your husband trying to control you. Chẳng hạn như là cái nhận đầu tiên ấy, lại quan nhận đầu tiên đó là chồng mình muốn kiềm chế mình. Okay. And the second suffering is that what? Cái nhận cái gì là sao? You love him so much, you can't run away from him, no matter how bad he is towards you. That's the worst. He loves me, that's why he's so mean to me. He beats me up. He can't beat me up unless he loves me. You hear that? I hear it so often. On Oprah Winfrey, Judge Judy. It's the same refrain. He beats me because he loves me. It's incredible. It's here. There's something wrong here. It's not the husband. It's here. Okay. The point here is that the suffering is eternal. Okay. So and yet you have no choice but endure. Okay, you have no way out now. You have to endure. Cái này nó hay, cái gì hay, cái nỗi khổ này, tại vì ở trong rồi của mình rồi, mình chạy cũng được, không có ngồi mình chịu được. You have no way, no other way but endure. Không cách duy nhất là nhận, phải chịu đựng được. Questions? Ai thắc mắc gì không? Everyone's so quiet. Is a kind of personal time for reflection, or ai cũng im lặng, cần suy nghĩ về cái chuyện này là sao vậy? 入境有什么问题呢？老师在感受痛苦，肉体上的苦和内心的苦，真的很难忍受。那如果忍受得了的时候还好，忍受不了怎么办？ Okay. So she asked, okay, the eternal suffering is the worst. It's very difficult to endure. But what if you cannot endure it anymore? What happens? Suicide. Suicide is what usually happens. People can't endure it. It sounds facetious, but that's what people do. Suicide. It sounds illogical too. But that's also why people drink so much, take alcohol. Yeah, alcoholism. It's all the internal mental strain. They knock themselves out. Yeah, Somewhere, they try to escape from it. And that's why that's the big stuff. It's not the outside stuff, that's temporary. No, 24/7 is the one you cannot take. You're changing the nature of the pain. Yeah. You're delaying it. Nói là người ta tự tử. They kill themselves. Make sure you translate in Chinese so Ru Jing understands clearly. 所以法师就是说，这个怎么办？就是说为什么有的人会自杀，或者是and then the bad boss Randy says they drink and then they use alcohol and they use drugs because you basically numb yourself temporarily. You get other cases where people
go completely wild. They think they're going to punish the whole world because they're suffering so much. They're going to shoot a bunch of people. You need to do something to release it. Yeah. The point is you need to do something to release it. You cannot internalize it. Right. You have to do something physical, really. That's the point, I think. Do you agree with that, Randy? It has to be physical. It cannot be, because there's so much mental pressure on you. It has to be some kind of physical thing that you need to do to release it. That's the only way. Quý vị biết không? Sự thật là quý vị khi mà vào cái tình trạng mà như vậy rồi, cái tâm mình nó khổ quá đi, mình không thể nào mình chịu đựng được nổi nữa, thì mình phải làm cái gì đó với cái thân của mình để mình giải quyết cái áp bức trong người mình, chứ mình chịu không nổi, không làm không được. You have to do something. Okay? Yeah, ditch digging and chopping wood are very therapeutic. But most people don't have access to doing that now. Yeah. Those kinds of things. Or going and shooting range. Shooting range. Or you can buy I'm not so sure about that. Yeah. across the lake and take out those kind of thing. Or learn how to make bombs. This is what the young people in this part of the world are doing. Yeah, suicide. You know, because what happened is that they're so oppressed. See, the word here, you don't get Chinese. You see, Amy, you don't notice the word "we" here is very important because actually very oppressive. The oppression renders you crazy. Quý vị không đọc được cái chữ Hán, cái phần này chữ này quan trọng, chữ bách này, bức bách này, bi là chữ bức này nó áp bức mình, thành mình điên, mình chịu không nổi. Okay, this is the nature of the test. See, all I'm telling you about is you need to recognize the nature of the test. We talk about these things so that you see the types of tests you're faced with. Mình đừng nói những cái chuyện rất quan trọng là trong cuộc đời quý vị sẽ gặp những cái thử thách. Nó có cái đặc tính như vậy, có hai cái loại thử thách ở ngoài và ở trong. Ở trong nó áp lực nó quá mình chịu rồi mình điên. 所以法师说那个 "B" 的那个字的意思，在这里就是也表示说这样的苦是逼迫，是种逼迫型的苦。So the test, the two types of tests, external and internal. Okay, and the internal type of test here, you need to recognize these types of tests so that you know how to deal with them. 所以说它是你能够，所以你可以辨别出它是外面的还是内在的这种考验。那你要，所以他这里讲就是帮助你去看到说你在接受什么样的考验。Okay, any question? I can make it come. All right. What else can you do when you cannot take it anymore? Làm sao mình làm gì khác? The most important thing from a worldly perspective on these two types of tests is that do not make any major decision when you're this upset. Quan trọng nhất với đối người thế gian như quý vị thấy được bị hai cái loại thử thách này, hoặc cái loại oan hại với lại cái khổ này và khổ này trong ở ngoài. Cái quan trọng nhất là quý vị không nên quyết định gì quan trọng hết trong lúc mình bị mất thăng bằng như vậy. When you're this unbalanced, do not make any major decisions. Wait until you calm down. Find a way to calm down before you decide anything. That's why last weekend I told you about the story of the king who waited 3 years to make a move, to make a decision. He refused to make a major decision and waited 3 years before he calmed down, and then he made his decision. Okay? 所以法师说，很重要的是，当你在面对这些考验的时候，你当你无法忍受的时候，不要做出重大的决定，你要等到你比较
可以心平气和的时候再来做出决定。Any questions or comments? Ai kiếm thắc mắc gì không? 有没有什么问题？ It's very important to learn to deal with these two types of external and internal types of tests, because this is where you reap destruction on the people around you. Cái quan trọng cái nhận là nhận ở ngoài, nhận ở trong là cái gì. Khi mà quý vị không có thiếu cái nhận là cái gì nó tạo sự sẽ tàn phá cho những cái xung quanh của quý vị. Please pay attention to that. 那我们要非常注意，当你在接受这样的考验的时候，你要注意，你要知道，然后要注意，因为这个时候你可能会造成你身边人的伤害。Đừng có nghĩ là nói là tại vì mình là người ta ác độc với mình quá, thành mình trả lại người ta, trả đủ người ta để người ta đừng có hại người khác. Don't tell yourself, try to convince yourself because someone is so mean towards you. You should take him out of the world, kill him or something so that he doesn't harm anyone else. It sounds so right, but it is so wrong. 所以法师说不要说服自己说，因为对方太凶恶了，所以我是有权利可以伤害他。 Okay, any questions about this? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Thầy, nhẫn cái bề ngoài, nhẫn cái tiếp xúc rất là dễ, mà nhẫn cái bên trong nó rất là khó, cực kỳ là khó. She says, externally you can behave in a way that shows patience. You can control yourself, but internally it's very difficult to endure the anger and the boiling inside. And it is so true. Rất là đúng. It is so true. 他说，外表上你可以看起来是可以忍受的，但是心里面其实是很受煎熬的。 Okay, but you hear the temple because you want to learn the Dharma. Okay? Vì cái chùa để mà tu, đúng không? Tu pháp, tu muốn có pháp gì? In the temple, there's something called Dharma patience. 只是说，但是你们在这里是因为你们想要学这个法，所以就是有一个这个法案。 Khi người tới tu rồi tới chùa tu thì quý vị cũng học cái pháp gì mà khác người và khác siêu việt để mà quý vị có thể đối phó với những cái giải quyết những vấn đề khó khăn của cuộc đời của mình, đúng không? Thì có cái pháp ở đây, Phật pháp gọi là pháp nhận. Okay. Okay, since most of you don't understand Chinese, it's on purpose. Because I favor the Chinese and I encourage you to learn Chinese. Okay, so what is this Dharma patience? Vậy cái pháp nhận là gì? 所以这个地茶法人是什么意思呢？ This Dharma patience, you cannot do the Dharma patience unless you do number 1 and number 2. 法师说你没有办法做第3，除非你可以做1跟2。 Quý vị biết không? Đức Phật rất là khéo léo. Ngài dạy 1, 2, 3 nó có cái thứ tự động mà. Tại vì thứ nhất quý vị phải làm cái nhận thứ 1 là ở ngoài, xong nhận cái ở trong là 2, mới tới được cái 3. The Buddha Dharma is so judicious. There's an order of practice. You need first to learn to endure the external patience. Then you need to endure the internal patience, because external is like prepares you. It says, okay, you can't take it anymore, you run away. Okay, nhớ cái mà ở ngoài đó mình chịu cũng được, mình bỏ mà chạy. Remember the trick here. The first one is that you cannot take it anymore. Retreat.
That's what the king did last weekend. Instead of making decisions, said no, hands off. Let's retreat. Nhớ, cái nhận đầu tiên, cái ngoại nhận đó, nếu như quý vị chịu đựng không nổi nữa thì rút lui. Như vị vua tuần trước mình nói, vị vua mà khi mà thay vì quyết định cái gì nó nói không, tôi không đợi, tôi không quyết định, là mình bỏ cuộc, mình chịu thua. Okay? You have to practice to that point first. You have to make sure you are consciously trying to do that. Okay? Là cái dụng tu cái nhận có cái pháp, có từng bước, có cái từng lớp. Đầu tiên hết mình nhận ở ngoài là mình rút lui. Okay? Do not do anything stupid. Just back off. Admit defeat. Mình chịu thua, mình rút lui. Do not say that I'm going to punish you because you're wrong. Đừng có nói là tôi trừng phạt nó vì nó sai. Tôi đúng, nó sai. Okay? Don't do that. You always justify yourself, a form of retaliation. Quý vị chuyên môn đủ tìm đủ cái bào chữa để mà tra đũa. Rồi nói tôi làm để tại vì tôi muốn giúp, tại vì tôi làm chuyện tốt, tôi muốn giúp nó. I don't tell you. You convince yourself you're doing something right. You are right, and you're helping her by punishing her. No, you're helping yourself. I'm not buying for any moment that you're helping anyone. You're but yourself. Là cái vị trả đũa là cái vị đừng tự thuyết phục là mình giúp người ta, thì quý vị tự giúp mình thôi. Giúp mình để mình hả dạ. Is it clear? You need to learn to go through and endure that. You need to keep on enduring external things and you do not retaliate. Okay. Đầu tiên hết là phải chịu đựng và không trả đũa. Nó cực kỳ quan trọng.法师说这3人他是有顺序的，所以你先从第1人开始，就是说你要能够忍受外在的这些苦，那不要觉得说你没有办法忍耐了，所以你就一定要还击。Okay, number 2, chuyện thứ nhì. The second test, nature's second test, is that you are under so much pressure, you are so oppressed, and you have no way to get out. Okay. Cái loại nhận cái loại thử thách thứ nhì là quý vị bị áp bức mà thoát không được, mà phải chịu đựng. And yet you still have to endure it. 第2点就是说，你被这个所有的苦所逼到觉得没有办法忍受了，你还是要继续忍下去。The second type of test is that you are under so much pressure that you cannot take it. You go crazy, and yet you still have to endure it. Find a way to endure it. 到你已经没有办法，心灵上没有办法承受的地步，你还是要想办法去忍受它。Cái loại thử thách cái gì đó, quý vị phải bị áp bức đến cái độ mà điên tiết luôn nữa, mình phải chịu đựng như thường. You get it, Alice? You're so oppressed, you cannot retaliate. You say, I'm going to get back at you, I'm going to get even. I will never forgive. Okay? It's very important for you to understand that because it's still pressure. It is so unfair. It is so mean. It is so evil. Okay? This person does not deserve to live. Mr. Bin Laden does not deserve to live. Therefore, we should shoot him. Okay? That kind of thing. You still have to endure it. You kill your mother, you still have to endure it. You kill your father, you still have to endure it. You kill your son, you still have to endure it. Okay? Any questions about that? Anh đã mắc gì không? Then, if you do those two things, you
endure those, have to those patience number 1, number 2, then now you're ready to graduate to patience number 3. 所以说，你如果能够忍1跟2的话，你才能够准备好可以做第3。If you can do the first 2 patiences, then you have enough blessings to be able to understand the 3rd patience. 因为你能够做到1跟2的话，你才有足够的福报去了解怎么做第3。Quý vị phải thử cái nhẫn thứ nhất, nhẫn cái gì đó, thì quý vị mới có đủ phước mà tu được cái nhẫn thứ 3. Don't tell me that you're a level person and you are so and so, and therefore I do the Dharma patience. The master only explains the patience number 1, number 2 for worldly people. I'm beyond that. I live in a world where my sangha is harmonious. I have no problem whatsoever. We are happy together. What's so funny about it? Tại cái gì đừng có nói với nhau, là tôi là người xuất gia, tôi tới chùa để tôi tu cái pháp gọi là pháp nhẫn, như tôi tu cái pháp gọi là nại oan hại nhẫn hoặc là an thọ của nhẫn. Tôi là người xuất gia mà. Chúng tôi là cái pháp tôi là lục hòa, lục hợp. Ok, chúng tôi sống với nhau rất là sung sướng, rất hòa hợp với nhau. And this is where level people still don't get it. Bây giờ cái người xuất gia vẫn chưa hiểu được như được. Cái cơn nhẫn cái oan nhập hại, nhẫn cái khổ, cái tu được cái pháp nhẫn. Okay, any questions about this? Just these people, they read books, and they said, okay, this is beautiful. People so mean. Bởi vì cái gì mấy người đọc sách người ta không hiểu, mấy người nghe nó tu hành người ta không hiểu. Ta nói đọc sách ta nói là tôi mất biết Phật pháp, bởi vì tôi mới thấy rằng sống ở ngoài nó khổ quá, người ta ác quá, người ta ác với nhau quá. You tell each other that people in the world are so mean, they're so evil, and they're unfair to each other, they oppress each other. Xong rồi nói nó thêm là những người ngoài, người tại gia, người ta áp bức nhau. You have evil bosses. Có những người chủ ác dễ sợ đó. You know, they oppress you, they squeeze you. Like Jasmine is learning how to be to squeeze the employees. They squeeze me. Anytime, yes. Okay, so I'm fed up with this. I need the home life. I leave this all behind. That's my attitude. I thought I said, oh, I got it made. I go to an ideal world. Bây giờ trước tôi cũng nghĩ như vậy, tôi nói trời sao mà sống ngoài sao khổ quá, nhưng mà sao mà nó tàn nhẫn quá, ác quá đi, thôi mình xuất gia đi. I found a much worse environment. Vào chùa vạn Phật mới là điên cái đầu mới nói ôi sao nó ác dữ vậy? It's even worse in the outside world. I didn't get it. For 4 years I said, what am I doing here? What am I doing here? 4 năm trời, đại loại 4 lần, cái ngày 4 ngày cái thắc mắc tại sao mình làm gì đây, mình làm gì? No rhyme or reason. Không có lý do gì. No. Yeah. So it's going to be like that in Pure Land then? Good question. I can't tell you. I haven't been there yet. Câu hỏi là bị như vậy, biết có như vậy không? Tôi nói câu hỏi rất là hay. Thì trả lời tôi chưa tới đó, sao tôi biết được? What do you think? Cái gì nghĩ sao? No, it's not like this at all. Because no suffering of your life. Bên cái tây phương cực lạc đó, như vậy vòng vòng nó cứ như vậy, tại sao bên kia nó có khổ? Okay. No more suffering. No more suffering in the real life.
That's it. All the sufferings are gone. Okay? Tất cả những khổ khi bị tới đây không được làm hết, hoàn toàn chỉ siêu. You only have bliss. No more worry about making money, no more worry about cooking. Không cần phải nấu ăn này, không cần phải quét nhà, không cần phải làm tiền nữa. Okay? 所以他问说，是不是在西方极乐世界也是这样子？老师就说，每一边是没有受苦的，所以不需要担心这样的事情。Okay. So then you're ready to understand the nonsense of your attachment. Cái pháp nhận là sao? Cái pháp nhận là quý vị thấy rằng cái sự chấp trước của mình nó vô lý dễ sợ. 你所有的执着都是虚幻。Nonsense. What's nonsense? 不合理，没有道理。聽得懂嗎？如今 all your attachment, even like to Joseph, is nonsense. Cả như cái bà này, bà thương cháu dễ sợ, okay. Là cái đồ tầm bậy. You drop your Joseph like a hot potato. You're nothing. That's the Dharma patience. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái mình quý nhất là mình thả nó từ từ. It means that whatever you value most, you're able to drop. Okay? You can read the Chinese. The Chinese people read and say, "Oh, I got the Dharma patient." No, you don't get the Dharma patient. Let me tell you, I summarize for you. You find me the thing you prize most. Okay? And you drop it. That's Dharma patience. 所以法师说，这个法忍就是说，你能够找到你觉得最重要的东西，然后你能够放下，那就是表示你有这个法忍。最重要的东西。Cái pháp nhận là sao? Pháp nhận là mấy người đọc cái tòa nói là các thiện pháp nhận nói như vậy, đó là pháp nhận đây là giảng gì nữa? Pháp nhận là quả mình có thể lấy cái gì mà mình quý nhất trong cuộc đời này, mình thả như cục đá. Đó là pháp nhận. Okay? Too many valuable things to drop. Many hundreds of thousands of millions of things to drop. You drop everything. Because all of it is false. Có người nói là nhất mình phải thả những cái trăm cái vàng thứ khác nhau, nó đúng. Có nhiều thứ mình chấp trước dễ sợ. Mình thấy tất cả cái chấp trước của mình là nó hư giả. So what are the things that are important to you? What are the important things to you, Amy? Money. Huh? Money. Money. What do you iPad too. Huh? The iPad too. The iPad too? Là cái gì quan trọng? Tiền quan trọng. Khi mình không có tiền mình thấy nó quan trọng, bây giờ cái tụi mà có tiền nó còn qua tiền còn quan trọng nữa, có biết không? When you don't have money is so important. The rich, I mean, it's even worse for the rich people because money becomes even more important to the rich and the poor. Okay? You learn to drop. What does it mean drop? Don't be so attached to it. Cái pháp nhận là sao? Cứ thì nhận ra những cái gì mình quan trọng trong đời mình, mình xả nó mới. Đừng có coi nó quá quan trọng. For example, you have money, you give it to me. Chả như đừng có tiền, đưa tiền cho thầy.
He said, Master, I don't want to spend it. You go shopping for me. That's not attachment. No, what a xả. Someone has to suffer for you. Phải có người khổ cho quý vị chứ. Might as well be me. Any question? Ai thắc mắc gì không? The principle is that everything is conditioned. Cái Phật pháp giảng nghĩa cái đó là所有的一切都是有为法。Okay? How do you know that you were able to drop? Because the drop have good question. My goodness. It's about the time you ask a good question. You've been holding back for the last couple of months. Tháng rồi, tháng là ông kìm lại, ông hỏi câu hỏi lần nữa. Bây giờ hỏi câu hỏi rất là hay. 所以他问题是说，你怎么知道你已经放下？ How do you know that you really are dropping off what you think is so important? Làm sao mình biết mình thực sự có thể xả được? Okay? You're not dwelling on it. You're not dwelling on it in your mind and everything that's related to it. So you kind of. You're not dwelling on it? How do you know you're not dwelling on it? Your thoughts. If your thoughts are always about it, what to do, it is always related. It comes back as a sort of a nucleus of all your extraneous thoughts. Ông người nói là mình những cái tư tưởng mình trong đó mình không có tù, mình nghĩ với sao nó cũng nghĩ tới những cái chuyện đó là mình xả được. Danny. Yes. How do you? Well, if you become completely neutral towards the object that we were talking about, and just don't have any feelings at all. Hoàn toàn không có dửng dưng với cái Phật. Danny, where are you? I need you. Okay. How do you drop? How do you know that you are no longer attached to it? You know. Come in and answer the question. How do you know you are no longer attached to something you want? How do you know? Kenny, how do you know that you can detach from something you want? The toy you want. How do you know you detach from you no longer attached to the toy? How do you know? Làm sao mình biết được là mình không còn chấp vào nó nữa? Danny. You know that the other toy that you're attached to. How do you know? I didn't hear what he said. What did he say? I kind of have several questions. The first question is, if I don't have it, does it kill me or not? And then if it doesn't kill me, then I would say, does it really bother me? No. We're talking very simple. This is real, okay? We're not talking theory here. Jimmy, I'm talking about something you want. This is something you want. This is something you are attached to. How do you know you are no longer attached to it? Cái chuyện đó thực tế dễ sợ. Quý vị đang cầm trong tay cái này mình rất chấp vào trước vào cái này. Làm sao mình biết là mình không còn chấp trước nó được nữa? How do you know? Because when you meet it again. See, Randy, the boss here says, I don't think about this anymore. Cái ông này ông nói là tôi không nghĩ đến cái này nữa. Does that work? I don't think about it. I don't think about it. If you don't have, you watch your own thoughts. A lot of times, whatever's bothering us, we think about it, we dwell on it, we try to figure out some solution. So that's like an attachment. But like if you want something, you'll see that it's always on your mind when you get it, and how you're gonna do it, and all the plan for it, or you could say scheme for it. This is my objection to his thing. Ông này ông nói là vì tôi không nghĩ tới nữa, tôi không đồng ý. Okay, here, let me show it to you. Why it doesn't work? I'm not thinking about this, right? Cái gì nhá, tôi không có suy nghĩ đúng không? Because I'm still thinking about this right now, right? I'm not thinking about it. You see? See the problem, Randy? No, when
when I say that, I'm not saying like an hour or a day. I'm talking like months and years. You're no fun. There's things that I've thought about for years and years and years. You will not give me any credit for my dharma, do you? I'm not thinking about you. Not you still you sleep. You don't think about it. You still attached to it. But already sometimes, if you want something, right? Yeah. Right? You agree? I mean, you're not thinking about it. You're sleeping. You still have it. Yes, Vicky. Just 1 second. Yes. You give it away. Thank you. I said drop it. See, you don't dare drop it. I don't dare drop it. That's my point. No, I don't think so. Because I think when you give it away, if you're still thinking about you gave it away, and you still want it back, you still attached to it. Excellent. I have a story. Physical giving is beautiful. Very good. Physical giving is part of it. But wait. Okay. Bear with me. Patience number 1. Patience. Okay. It's true. You give it away, you still are attached to it. It's so true, isn't it? Đúng không? Mình cho, nhiều khi mình cho, nhưng mình vẫn chấp như được.他说如果第一个就是不想别人，就是说那个弟弟就说，当你可以把它送给别人的时候，但是 Randy 说，你送给别人，你还是没有放下，因为你还是会想到。However, unless you give it away, you never know. Right? You don't know. You cannot know for sure whether you're not attached to it or not after you give it away. Quý vị thấy không? Nếu quý vị không cho nó, không thảy nó ra, không cho người ta, thì làm sao quý vị biết là khi mình cho, sau khi mình cho mình có tiếc hay không tiếc? Đâu có biết được. Phải cho mình mới biết được. And that's why every week you go to the temple, you write a check. And the following week, you write a check. That's the Buddha let go the first time or how attached you are with your mind. That's right. And it has been bigger check every single time. And it's still, that's it. Just to make sure, you can look, it's due diligence. It says, I give less. I said, no. You only asking for a check every single week. Bigger check. Yeah. We agree, I don't know. You have a question? Yes. When you want something and you want to forget it and don't remember, that's the time. And that's why you give it away. You cannot put it in the drawer and say, okay, I don't want to think about it. You may not think about it, but you will get it later. You have to throw it. Give it out. And the level people have a dharma. This is very interesting. You guys don't realize how beautiful the Buddha, how wise the Buddha is. Nói cái gì này? Đức Phật hay lắm. Cái pháp người xuất gia có một cái pháp như vậy, tương tự như vậy. Là người xuất gia bố thí tất cả, không có gì của mình. Đức Phật thì cho giữ ba cái gì ngoài ra không có gì. What happened is the Buddha's teaching, he says, you're a level person, you only have 3 sashes. Okay? No underwear, okay? No bra, no socks, no caps, okay? Không có gì đồ lót, không mặc đồ lót, không có đồ mũ, không có gì hết, chỉ mặc 3 cái gì thôi, phải chứ không? Okay? And so what happens? We can't handle it. It's thật mấy người xuất gia ta chịu không được. We need to have watch. Otherwise we can't tell time. Người xuất gia một đầu để từ Phật mới nói bẩm đức thế con phải cần biết giờ. Phật okay, cho mày cái đồng hồ. So the Buddha said, I'm very compassionate. I let you have the watch.
And then the second guy comes along and says, "Hey boss, we need to have a computer." Người thứ nhì tới nói bận Đức Thế Tôn con cần cái máy điện toán. Okay. So pretty soon everyone comes and says, Buddha, we need to have these things. So the Buddha said, okay, you can have those things. Okay, you have 100 things. So each level person has 100 different items. I have 200. Okay, but I'm different. One of it is the RCC van as one, account as one. Actually, inside it doesn't count. Thành ra Đức Phật mới nói, cuối cùng Đức Phật mới nói là tôi cho phép mọi người có 100 cái đồ khác nhau. Nên tôi mới nói bởi vì tôi có 100 cái đồ, thì ra tôi có 200-300, tại sao này? Trong xe van tôi nó có 100 cái ở trong, tôi tính có 1 thôi. Okay, we have our dharmas. Okay. The point here is that then the Buddha says you have these dharmas, you have these things you can possess, but you cannot own them. This is the beautiful thing about the Buddha. Phật hay dễ sợ, Phật mới nói là tụi bay tham đồ, thích có của, có quyền có 100 cái đồ khác nhau. Thì đệ tử Phật mới nói là mày có của nhưng mà không có được giữ nó, không được phải của mình. So we have the dharma which says it's mine. Okay, so for example, Ước gives me this watch here, and it says, and I go to another monk saying, "Venerable monk, can I give you my watch?" Okay, the monk says, "Okay, I take it. But you know what? I don't need your watch right now. Go ahead and use it for now." It's so beautiful. Thành ra sao có cái pháp sao? Ta cúng mình cái you want to translate that? 法师的意思就是说，所以佛很有慈悲心，就是让这个僧贤们可以拥有100样东西，但是他们就是可以有100样东西，但是不能是他们的。所以法师就是说，比如说给他那个手表，他可以去跟另外一个人说，这个手表送给你，但是他说，我现在不需要，你可以先用这样子。就是所以你还是可以用那个手表。Thành ra cái pháp nó hay lắm. Phật cho phép giữ 100 cái đồ vật khác nhau. Xong rồi thành ra cái hàm như người ta cúng cho cái đồng hồ thì tới gặp những cái ăn khác. Chúng nói là bỗng thầy cái con cúng dường thầy cái đồng hồ này. Thì người ta kêu nó được tôi nhận của thầy. Nhưng điều thầy biết không? Tôi hiện giờ tôi cũng cần cái đồng hồ này đó. Thầy giữ đồng hồ để thầy xài đi. Tức mặc dù mình cúng như người ta thì mình xài những cái của mình. So what happened? The Buddha Dharma is so clever. He says, even though I give it away, but actually it's still mine. So I have his watch and he has my watch, basically. Đây chịu biết cười lắm. Người xuất gia làm trò cười khô hài lắm. Mình cầm đồng hồ, mình cho ổng lấy đồng hồ ổng cho mình tự giữ đồng hồ lấy mình mà xài. So what's the difference? Khác nhau thế nào? It's not yours, so you should be less attached to it. Even though you still can use it, because it's not yours, so you are not attached. The level of attachment. Well, I can't give away my van, okay? It's too expensive. I can't trust another monk. Let's face it. There's a limit. The point here is that the Dharma tries to tell you should not be attached to it. It's really not yours. Why are you so attached to it? Cái pháp nó hay lắm. Cái quý vị thấy rằng là khi mình cho người ta, mình phải xài đồ của người ta, thì mình không cần tích trước bao nhiêu của người khác. That's what the Buddha is trying to teach us. Don't be so attached to it. It's really not yours. It's nonsense. 所以法师说这个法门，意思就是告诉你说 Because I cannot be a monk without a wristwatch. I cannot go to work without my odyssey van. Okay? So the Buddha has no choice. This is how beautiful the wisdom is. It is so beautiful.
cái trí hệ Phật nó hay sao? Tại trí Phật nó phải mình chấp trước quá đi, thành ra mình Phật mà nói mình không có độ không được. Còn Phật nói là cứ cho người ta giữ nó mà xài, để mình nhắc lại cái này không phải độ của mình, mình chấp trước. Trí hệ nó hay không thì được. Go ahead, try. 所以意思就是说，其实就是要告诉你说，这个东西其实根本就不是属于你的，所以你不需要这么的执着，因为你太执着于它也就不合理的。Okay, and therefore, what happened is that at the same time, because we exchange watches, we don't worry about that we still attached to the watch or not, because it's that sort of make believe. Okay, it is so clever. Think about it, and it gives us a chance to look at how our actually are. It is so beautiful. The Dharma is so beautiful. Nó giống như trò cười vậy. Thiệt ra cái pháp nó hay là mình cho nhau, mình đổ chát đồ nhau mà. Mình mặc dùng cái đồng hồ của ổng mà ổng đồng dùng đồng hồ của mình mà. Thành ra cuối cùng mình thấy mình không cần phải chấp trước như vậy. Cho mình thấy sự chấp trước của mình. Okay? That's why I'm not paying a visit to my Dharma brother in Apple Valley because he has a van that's too old. I'm not swapping vans. No way. This is 1987. Mine is 2011. Okay. So going back to the point. You give it away. Okay. You have to give it away. That's the Dharma. You really are not attached to it. The first test is, can you give it away? Okay. Thành ra nói về cái đề tài kinh, nếu sự thử thách quan trọng đầu tiên quý vị có cái pháp nhận này là quý vị có thể vất nó đi, xả nó đi, cho nó đi. Đó là cái đầu tiên đó. Okay. 所以第一点就是说，你能够放下，是不是因为你能够可以舍弃它，可以不要送给别人 All right. Any questions so far? And then the second part is, once you give it away, do you still think about it? Because that's what problem with Randy is. He can give it away, but then he thinks, I'm not sure I did it. I better remove it. It's called post-purchase dissonance. This is it usually afflicts women, not men. I'm surprised that Randy has this problem. What's it called? Post-purchase dissonance. My ex-wife is like that. We spend several hours going shopping, and then she buys the things, comes back and says, I'm not so sure. And she drives me nuts. Think about it. It's to think about it. It's crazy. It's not the right name. Can't think of Something like that. it. Something like that. Something like that. I'll think of it. I'm just thinking of shopping right now. Because all the checks are coming later on after the lecture. Alright. Mình cho xong rồi mình tiếp. Mình còn nghĩ nó như thường. Okay. 所以第二点就是说，你舍弃了以后，你是不是还是会想它 Then you're not detached yet. Cho rồi mình suy nghĩ như thường đòi như thường là mình vẫn chưa xả được. Okay. Alright. Any questions? Yes. Giver's remorse. It's buyer's remorse, it would be giver's remorse. Something like that, yeah. That's what it would be. Yeah. That sounds right. Thank you. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì không? See, it's that simple. The Dharma patient, you give it away. Give it away. Cái pháp nhận đó, mình cho. This is why we practice giving. Bởi vì mình tu pháp bố thí. You give away until. And you eventually find something you can't give away. Then
and you don't have Dharma patience yet. Thành vì cái bố thí hoài đến lúc mình thấy những cái đồ mình bố thí không được, mình biết không, mình chưa được phát nhận. And you keep on giving away things and you cannot give away, and that's how you get Dharma patience. It's that simple. It's not about talking, it's about doing. Cái pháp nhẫn á, là mình cứ cái gì mà mình cứ cho, cứ bố thí hoài, cứ bố thí hoài như vậy, đến lúc nào đó mình sẽ gặp những cái mình bố thí không được. Ok, mà mình phải cố gắng bố thí được mới gọi là pháp nhẫn. Ok, pháp nhẫn là làm, chứ không phải là nói. 所以你就是一直要学着去舍弃不能舍弃的东西，最后你就可以得这个法忍。Okay, any questions? Well, Yes. that explains bodhisattvas giving their heads away. That's the perfection of this Dharma. There's nothing wrong with it. This is why the Bodhisattva has a Dharma. It says, whoever asks, you have to give it away. You have to give it away. That's the Bodhisattva Dharma. Ta nói sao? Nói cái pháp Bồ Tát đạo là cho bố thí như là sao? Tôi nhớ không gì là bố thí để mà thành tựu pháp nhận đúng. Thì ra người Bồ Tát có cái pháp như vậy. Bất cứ người ta hỏi cái gì, ta xin phải cho. 所以法师说路上有一个法门，就是只要有人问或求的话，你就需要给。Okay. Any questions? I can help you guys. Okay, you have no questions, then we can stop here and have a transference to for rebirth. And qua thắc mắc thì mình sẽ hồi hướng công đức. And you come back next week, I tell you a story about thinking about what you give away. I don't have time to tell you right now. Tuần sau quý vị trở lại, tôi sẽ kể cái chuyện là cái chuyện cho xong rồi tiếp. I have a lot of stories. We can trade stories. Page 38, trang 38, find out Amitabha. Here is the screen, please.